Xin chào tất cả anh em nhá. Hôm nay mình lại đi ra chỗ vườn nhà mình để tìm những con ô tô máy xúc mà mình hôm trước mình đã bỏ quên ngoài này. Wow, một con ô tô này. Wow. Wow. Màu vàng đẹp thế nhỉ? Bọc vàng các bạn ạ. Phải. Chắc là bùn đây, bùn rộng hơn. Đất cho đây. Tiếp tục nào. Wow, một em cả con này. Đây này các bạn này. Wow. Một cái gì đây? Một quả nhãn này. Wow, một cái gì đây các bạn? Wow. Đây là xe gì mà nhìn gớm kiếp vậy vậy? Wow, cho đấy đã. Thế là mình rửa sẽ biết nó là xe gì. Tiếp tục nào. Wow. Một em máy xúc này. Khủng chưa? Wow. Wow. Wow, em này vẫn đi đường nhá các bạn nhá. Wow. Ôi, ốc chiến nhỉ. Rồi. Chờ đây. Tiếp tục. Wow. Một em về đây. Em này hình như dương súng lên trời là phải. Wow, xe em này có chớp này nhỉ. Wow. Rồi, cho vào đây đã. Wow, đây em nữa này. Wow. Em gì đây? Wow. À, một em ô tô các bạn ạ. Ôi. Chờ đây. Nào. Tiếp tục nào. Wow. Một em nhìn xíu xíu đây nhỉ. Wow. Đẹp thế. Wow. Chờ đây. Wow. Đây này. Một em chỉ đây đây. Wow. Em sẽ tăng à. Rồi. Chờ đây. Wow. Ôi, một quả bí này. Trong quả bí này có một em gì đây. Wow. Ác chiến nhỉ. Đẹp thế. Wow, một em trên quả bí này. Rồi, chờ đây. Tiếp tục nào. Sắp đầy rồi các bạn ạ. Wow. Đây mấy em gì trên Disso này này. Một em máy bay sao các bạn ạ. Wow, máy bay à. Vào đây đã. Tí anh rửa đi sạch sẽ đẹp đẽ là ok. Nào, tiếp tục nào. Wow. Ôi. Đây có một con gì đây. Wow. Một em máy xúc các bạn. Hay gì đó. Mình chưa nắm rõ. Thôi. Cho đây đã. Đấy. Giờ mình đi rửa mấy em này xem là những em gì. Rồi. Wow. Chỗ nước đây rồi. Mình sẽ rửa cái chỗ nước này các bạn nhá. Một em tiêu nan đang thì tắm ở trong chỗ nước này. Đấy. Rồi. Bắt đầu từ em xinh đây. Từ từ đã. Cho em to con này đã. Wow. Một em hầm hố luôn. Đây chắc một em máy xúc với cổ này đây. Chưa? Wow. Wow. Chưa? Wow. Một em máy xúc các bạn ạ. Được. Wow.
Đó, một em này dụng cả cái múc này. Rồi, để đó. Rồi, tiếp tục. Một em gì đây? Wow. Wow. Một em free chữa cháy các bạn này. Em chữa cháy nhá. Wow, tắm rửa sạch sẽ đây, nhìn các em mới tinh nhá. Đó. Chưa. Wow. Ra nhìn nước phết. Rồi. Đây. Đây mấy em này. Wow, mấy em máy múc các bạn. Đây. Em gì đây? Wow, một em ô tô các bạn ạ. Ô, xinh quá. Rồi. Xem nào. Thùng màu đỏ, thân màu vàng nhá. Rồi, tắm rửa sạch sẽ đi, vào đây. Đây, tiếp tục một em nữa này. Wow, em gì đây? Wow, một em tô một hắc quan ạ, một em pháo các bạn. Wow. Đó. Đây, một em này chắc em đồ kéo đấy các bạn. Đồ kéo mini nhá. Em này cũng rất là xinh xắn. Wow, gì đây? Đó, có hai cao thủ ở trên này à? Chờ để lái hả? Để anh tắm cho các chú đi lái nhá. Vào đó. Wow, một em gì đây? Một em múi nhọn thế. Wow. Một em tể ránh các bạn ạ. Rồi. Đó. Wow, một em máy bay này. Trực thăng này. Rồi. Wow, một em máy bay trực thăng cứu hộ màu vàng nhá. Chưa? Đó, hạo đó. Đây. Đây chắc em sẽ tăng này. Wow. Em sẽ tăng 2 nòng nha các bạn nhé. Chưa? Wow. Rồi. Vào đây một em sẽ dưới đây. Xíu xíu này. Wow, em màu này màu trắng các bạn ạ. Wow, một em xe khách màu trắng này. Xe khách màu trắng mini nhá. Chưa? Và cuối cùng em rổ này. Rồi. Để đó.